mình hướng dẫn các bạn tự cắt và cài một đoạn chuông yêu thích nha. Đầu tiên thì các bạn tải phần mềm Bauton nha, lên Google search Bauton. Bạn chỉ cần tải cái phần mềm này về máy thôi. Tải về và cài đặt phần mềm này nha. Đây mình cài rồi. Kết nối thiết bị. Phần mềm thì nó có nhiều chức năng lắm. Kiểm tra pin, số lần sạc pin. Đây là kho nhạc chuông. Đây là kho nhạc chuông có sẵn của Eton nè. Bạn muốn tải bên nào thì bấm tải về thôi. Nghe thử. Tải về đây. Còn các bạn muốn cắt phần mềm nhạc trong máy tính, đưa vào cắt nhạc thì chọn thiết bị, nhạc chuông. Chỉ việc quăng vào đây thôi. Quăng vào đây là xong. Đây nè. Còn các bạn muốn cắt một đoạn mình thích á thì các bạn vào phần tạo nhạc chuông, lấy nhạc từ thiết bị. Đây là từ trong máy iPhone, còn đây là từ máy tính. Các bạn chọn một màn nào đó bất kỳ. Đây mình chọn từ 1 phút 9 giây. Mình cắt khoảng chừng 50 giây là được. 2 phút. 1 phút đi. Chọn 1 phút là đây. Chọn này. Xong. Tạo nhạc chuông thôi. Nhập khẩu vào thiết bị. Vậy là xong. Đây. Này. Đây mình cắt thêm một bài nữa nha. Các bạn hãy đăng ký và like để ủng hộ kênh nha. Các bạn có đóng góp gì thì hãy comment ở phần bên dưới video. Xin cảm ơn các bạn.
bạn cứ nghe thử. Khi mình chọn đúng cái đoạn mình ưng ý thì mình click vào cái đặt điểm bắt đầu đây. Đây mình chọn điểm bắt đầu là đây. Đây ví dụ cần kết thúc chỗ này mình chọn đặt điểm kết thúc ở đây, xong toàn nhạc chuông thôi. Còn cái phần này nữa nè, nếu mà bài nhạc nó quá nhỏ thì các bạn phải tăng lớn lên, còn hoặc là cái bài đó nó lớn quá thì chúng ta có thể giảm nhỏ lại. Còn để như mặc định thì nó sẽ là 100%, vì mình tăng lớn lên thử nha. Tại nhạc chuông nhập khẩu vào thiết bị. Đây. Đó. Âm thanh ra rất là lớn như thế này. Bộ mềm này nó có nhiều chức năng lắm. Kiểm tra bảo hành. Đây là kiểm tra iCloud, kiểm tra thời hạn bảo hành. Máy này đã hết bảo hành nha. Xem ngày sản xuất. Đây là sản xuất tuần 44 năm 2015. Nước bán ra là Hồng Kông. Đây này. USB nha. Cảm ơn các bạn. Các bạn hãy subscribe và like để ủng hộ kênh nha.